Mẹ tôi, mẹ tôi quý tôi yêu. Mẹ tôi đã khổ trăm chiều nuôi tôi. Mẹ tôi sống ở trên đời, ước mơ cao nhất của người là được con thảo cháu ngoan. Những ai sinh ra ở trên đời này, từ các bậc hiện tại đến các vị thánh nhân cũng vậy, đều bước ra từ trong lòng mẹ. Mọi sự thành đạt đều làm mẹ vui, khi thất bại làm mẹ buồn đau. Trong câu ngạn ngữ ta thường nói cha trời mẹ đất, tôi cho rằng đúng vậy. Mẹ là đất, từ đất sinh ra mọi thứ, trăm sự trên đời cũng từ lòng đất đi lên. Mẹ đã chịu đựng mọi phong ba bão táp, nắng hạ mưa đông, giặc giã tứ thời đều chồng đến đôi vai gầy của mẹ. Thật không có vật quý nào dám sánh tày lòng mẹ. Mẹ là tất cả của đời con. Mỗi người sinh ra trên đời đều chịu một hoàn cảnh khác nhau, nhưng ở đây xin nói đến mẹ tôi. Mẹ tôi chẳng phải là liệt nữ dị nhân hay nữ hoàng quận chúa gì, mà chỉ là bà cụ nhà quê đầu trần chân đất, người mẹ quê mùa đã trải bao nỗi bất hạnh của cuộc đời. Thiếu ăn, thiếu mặc, thiếu tình thương, cái cảnh nghèo xưa thiếu đủ đường, dãy nắng dầm trương phong phanh nhau vải, trường đất mái tranh, nơi quê nghèo tân giá chỉ sống bằng đôi tay nhỏ bé. Đôi tay ấy làm ra gạo mà tứ mùa phải ăn khoai. Con cua cái ốc, rau đắng củi rào, đêm đêm thao thức ấp ủ cả một đàn con. Chúng tôi sinh ra đời quần tắm kế mang sành, cơm gói moa cao, áo quần mặc kế tiếp nhau, chẳng đứa nào dám mơ đến manh áo mới. Cả cuộc đời mẹ tôi chưa một lần được đi xem hội, chỉ bồng con nghe vọng tiếng hát dẻo văng vẳng lạc bên rộn rã hò reo. Mẹ chỉ ôm con rồi thở dài thõng thượt, có ai thấu cho cảnh vách thưa nhà giọt, có ai hiểu cho cảnh cơm nguội nhà ngoài từ thuở xa xưa. Mưa cứ xối xả vách thưa nhà giọt, mẹ nghiêng tấm lưng trần ấp ủ một đàn con. Nhiều khi mẹ thức thâu đêm, cánh cửa khép hờ, đợi chân con về muộn. Trang sách đầu đời chúng tôi chỉ là một tờ giấy loại. Mẹ dạy tập đánh vần hai tiếng o a. Mỗi khi thấy mẹ vắng nhà, cả bọn chúng tôi ngóng chờ đỏ mắt. Quà mẹ tôi mua chỉ là tấm bánh đa vừng nhỏ nhất, cạnh đông con bẻ nhỏ dễ chia. Chúng tôi đứng đợi mẹ về mà nôn nao trong tuần. Thấy con người đùa vui náo nức, mẹ nghẹn ngào rồi dắt con đi. Cả đời mẹ tôi chẳng thích đi xa, cả đời mẹ tôi chẳng biết trốn nhà ga bến tàu, cả đời quen với đồng sâu, cả đời chỉ sắc áo nâu mặn mà, cả đời nón thách áo cưa, cả đời tắm nắng hội mưa cả đời. Thế là mẹ tôi đã ra đi. Mẹ tôi ra đi đột ngột quá chừng, để từ nay các con ở xa về không được nghe mẹ nói. Đứa em gái rưng rưng kể lại giây phút cuối cùng mẹ gọi các con. Giờ này con biết nói gì hơn, mẹ làm đó mà âm dương cách biệt. Để lòng con đau thắt ruột, chiếc quan tài vẫn chưa đóng chặt mấy gian nhà. Lạnh quá mẹ ơi, làng xóm bà con ai cũng ngậm ngùi, cháu chắt đầy đàn mà tao còn thiếu. Chỉ có mẹ, chắc là mẹ hiểu, mẹ thương chúng con chưa khá được đâu. Thế là mẹ tôi đã đi xa đột ngột quá chừng, để từ nay các con ở xa về không được nghe mẹ nói. Đứa em gái rưng rưng kể lại cái giây phút cuối cùng mẹ cứ gọi tên con.
Mẹ ơi, mẹ thương nhiều cho những đứa về sau, sau thấy được mẹ đã nằm trong lòng đất. Và lúc bấy giờ chị vật đầu kêu khóc, lôi tay về mà có chịu về đâu. Nơi mẹ nằm chính là đồng trũng ruộng sâu. Cả cuộc đời mẹ đã còng lưng cây hai, cả cuộc đời mẹ đã tạo tần bươn trải, để ngàn cánh bò không sánh nổi đêm thâu. Mẹ ơi, giờ này con muốn làm một đứa trẻ, để được chạy lại ôm chân mẹ khóc òa. Cứ mỗi lần con đi xa nhà, vẫn mơ thấy bóng quê nhà có mẹ già đang đợi. Mẹ nghèo quen với đồng sâu, quanh năm chỉ sắc áo nâu mặn mà, đã chịu cái cảnh hắt hiu lều lát thay nhà, da mồi tóc bạc thương tha đã từng. Con vẫn biết cứ nghèo là khổ, mẹ đã tìm cách sinh nhai khốn khó qua ngày. Bao năm chịu cảnh gạo chịu tiền vay, hết lo sách bút lại giày áo cơm. Thế rồi mẹ dẫn con đi học tay bồng tay dắt, đứa lớn chưa khôn loắt choắt thơ ngây. Tan học về mẹ ngồi tựa cửa, mẹ ngóng mẹ trông đứa đứa về dần. Mẹ nhìn thấy đàn con quây quýt súng quây quần, bát cơm mẹ nhịn để phần không ăn. Chỉ có dưa muối mà khó khăn mới có, của không ngon nhà khó cũng ngon. Cả đời mẹ sống vì con, ân đức ấy con còn nhớ mãi. Thế là mẹ tôi đã đi ra rồi. Nhìn đàn con mẹ chẳng nói gì, như kiểm từng đứa rồi âm thầm nhắm mắt. Cả đời mẹ đã trải mái tranh tường đất, nay có bát cơm thơm mẹ vội đi đâu. Mẹ ơi, quên sao được những cảnh đông con sống thời bao cấp, bát gạo non mì rẻ sẻn chia đôi. Chúng con mong mẹ sống lâu hơn nữa, để một lần con phong áo đỏ cả nhà vui. Ước áo ấy không được nữa rồi, trong giây phút mẹ đã ra người thiên cỏ. Để từ mai khi chúng con về đến ngõ, chiếc ngõ này như con lại bước trong mơ. Con không thấy bóng mẹ ngồi chờ, chẳng còn nhìn thấy mẹ ngồi trên giường chải tóc. Ôi mỗi sợi bạc là một ngày cực nhọc, mẹ chẳng nghĩ về mình mà chỉ nghĩ đến các con. Dù sông có cạn, núi tàn có mòn, nhưng hình bóng mẹ vẫn còn trong tôi. Tôi nguyện ơn mẹ đời đời, vẫn là con mẹ, vẫn người nhà quê.